COVID-19 hôm nay, bệnh nhân ra viện nhiều hơn ca mắc gần 4.000 trường hợp. Bộ Y tế cho biết, ngày 24 tháng 9, cả nước ghi nhận 8.537 ca mắc mới COVID-19, 12.371 ca ra viện, số ca tử vong trong ngày cũng giảm tích cực, với 203 ca tại 12 tỉnh thành. Tính từ 17 giờ ngày 23 tháng 9 đến 17 giờ ngày 24 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.537 ca nhiễm mới, trong đó 7 ca nhập cảnh và 8.530 ca ghi nhận trong nước, giảm 935 ca so với ngày trước đó tại 34 tỉnh, thành phố. Trong đó có 4.068 ca trong cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, số mắc mới giảm 1.266 ca, ghi nhận 3.786 trong ngày, Bình Dương 2.978, Đồng Nai 803, Kiên Giang 203, Long An 194, Tiền Giang 112, An Giang 90, Cần Thơ 57, Tây Ninh 53, Đồng Tháp 40, Đắk Lắk 33, Bình Thuận 24, Khánh Hòa 19, Bình Định 18, Ninh Thuận 16, Hà Nam 15, Bà Rịa, Vũng Tàu 13, Vĩnh Long 11, Quảng Bình 9, Phú Yên 9, Quảng Ngãi 7, Hà Nội 5, Cà Mau 6, Đắk Nông 4, Đà Nẵng 4, Thừa Thiên Huế 4, Quảng Trị 4, Hậu Giang 4, Bến Tre 3, Bình Phước 2, Trà Vinh 1, Nghệ An 1, Thanh Hóa 1, Bạc Liêu 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước đang dần giảm xuống, theo đó số mắc mới trung bình trong 7 ngày qua là 9.894 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 736.972 ca nhiễm, đứng thứ 46 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 7.489 ca nhiễm, đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay. Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 732.492 ca, trong đó có 500.680 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 16 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Phú Thọ, Ninh Bình, Nam Định, Bắc Giang, Thái Bình, Lạng Sơn. Có 5 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Quảng Ninh, Lào Cai, Hà Tĩnh, Kon Tum, Hải Dương. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 362.493, Bình Dương 193.235, Đồng Nai 43.925, Long An 31.425, Tiền Giang 13.643. Về tình hình điều trị, trong ngày có 12.371 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 505.859 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 4.873 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.946, thở oxy dòng cao HFNC 1.016, thở máy không xâm lấn 125, thở máy xâm lấn 755, ECMO 31. Về số bệnh nhân tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 203 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 140, Bình Dương 30, Đồng Nai 15, Long An 7, Cần Thơ 3, An Giang 2, Trà Vinh 1, Đà Nẵng 1, Kiên Giang 1, Bến Tre 1, Bạc Liêu 1, Thanh Hóa 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 226 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 18.220 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 23 tháng 9 có 593.903 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 36.793.910 liều, trong đó tiêm một mũi là 29.534.498 liều, tiêm mũi 2 là 7.259.412 liều. Tại thành phố Hồ Chí Minh, nhằm đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch bệnh, việc đẩy nhanh tiến độ bao phủ mũi 2 vaccine phòng COVID-19 cho người dân nhằm tăng cường sự bảo vệ chống lại dịch bệnh, thành phố sẽ cho phép người tiêm mũi 1 bằng loại vaccine AstraZeneca sẽ tiếp tục tiêm mũi 2 bằng vaccine AstraZeneca hoặc Pfizer sau thời gian tối thiểu là 6 tuần.